xã từ sạp rư bịa sổ đội nâng bịa buồn buồn chẳng bịa sổ đội rư dừng hai thà xã từ sạp nâng bịa buồn dừng ai sổ xe bán bì bà phết thì mùi dừng xe bố sẵn dốc nâng nô dừng thô ní dừng an thập buồn thì bí bố yê bìa nô bần tọ buồn nói dừng chẳng đăng thà tao vì miền này khó khní dàng nà nô xùm tạm đàn mơ cà bà dù khăn kào nâng khó khní bà chung dừng mơ buồn bố sẵn dốc nâng nô chẳng thô ní buồn thân áp bị vi chìa kỳ rì giá miền này thá tròn chuộp chùm bẹ tẹ chua buồn lờ khní chua bỏ tẹ chuộp khní bà chung vi chua lờ khní chùm bẹ lờ khní bẹ buồn lờ khní bà chung dừng mơ hù tờ hó ní buồn còn tùy khní nếu bọn cái tuổi khnhi mình đào nĩa nó cứ vi chọt cái tuổi khnhi, bọt cái tuổi khnhi, rứ bọn đầm nào, bọn đầm nào nó mới thả đầm nào khoai khnhi, mùi từ nút mùi tiết từ khăn nọc sen khnhi, bọn cẩm nết mới thả khoai cẩm nết khnhi, mùi cẩm nết cất cất khăn nọc sen, mùi cất khăn nọc sen, cẩm nết ở từ khnhi thế, nó gọi là bọn cẩm nết. Bà ta là dùng mơ buồn tí bì buồn dùng tự xe bố yê biên nô màn tỏ ní buồn thân áp bị vi chí bò xò bò xò ní mì ní thá miền này thá bị bình vía cứ bạc cả tế xong chà bạc cả tế xong chà nó bạc bạc cả tế xong chà bạc chẳng ngờ anh ấy cái đại thảo bò sò âm sầm à chia sẻ bò sò đại sò âm nữa phần tài được sạc nhưng thực sự tức phật đại sò âm và trong bò sò bò cho sò sò âm ấy cứ bị bình với cứ bạc cả tệ sang trà mình này đáp biện nó cứ như vậy âm pi chấm nuôn như vậy tẹt tôn đang chấm nuôn đôi chia mùi rồi đập đón vì mà nâng muối mùi buồn và trong ao tệ bạc cả tệ sang trà ấy cứ nị gì tệ tông nên chìm nuôn được chị ấy đốn phải đốn mùi buồn phải tiết sắt món mùi buồn cơ bà sắt cô mùi buồn cơ bà trong nị gì pi chìm nuôn á nị gì pi chìm nuôn phải chơi nị gì pi chìm nuôn mà nu mùi buồn nè cơ bà này rồi còn nị gì pi sắt sắt mùi buồn cơ bà bà chẳng ngờ video mê riêng mới nít có đo tìm mình chọp hơi hơi ở côn xâm rạp cả tu sân à video mê riêng mới nít tăng bị đám là hốt đo chọp bạn hơi ở côn xâm rạp cả chui cho subscribe nâng rụp còn đăng càng cảm video mới nít đâm bây tụi bạn video mê riêng thamay bằng to tiền bạn xô mà côn.